Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Trân. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp với video trong series Data Can Talk, là series chia sẻ về những vấn đề liên quan đến việc phân tích dữ liệu. Nếu như Trân hỏi các bạn rằng, có bao giờ trong quá trình phân tích dữ liệu, bạn đã từng bị lạc lối, không biết phải làm gì với một rừng số chưa? Trân tin phần lớn chúng ta đều từng trải qua cảm giác này, và bản thân Trân những năm đầu phân tích dữ liệu cũng không tránh khỏi tình trạng này. Chính vì vậy, video trong Data Can Talk ngày hôm nay, Trân sẽ chia sẻ một vài tips mà bản thân đã và đang áp dụng để tránh bị lạc lối khi phân tích dữ liệu. Trân đã từng hỏi một vài bạn rằng, khi nhận được một yêu cầu phân tích, bạn thường làm gì? Và hai câu trả lời mà Trân nhận được nhiều nhất đó là: em cũng không biết là mình cần gì, nên tốt nhất là em cứ lấy hết các dữ liệu ra. Hoặc là em sẽ đi vào trong những dữ liệu em có và hy vọng là sẽ có điều gì đó hay ho mà có thể phát hiện được. Điều đầu tiên và cũng cực kỳ quan trọng, đó là chúng ta phải luôn bắt đầu với những mục tiêu phân tích rõ ràng. Sẽ có nhiều trường hợp bạn nhận được một yêu cầu, có thể từ cấp trên hay khách hàng, yêu cầu bạn phân tích một vấn đề nào đó, mà lại không nói rõ phân tích này nhằm mục đích gì hay để trả lời cho câu hỏi nào. Điều đó đồng nghĩa với việc bạn phải chủ động hỏi lại để làm rõ mục tiêu phân tích. Điều này không chỉ giúp bạn có thể tìm được đúng câu trả lời, mà còn giúp bạn khoanh vùng cụ thể, hay còn gọi là narrow down, những dữ liệu nào cần đưa vào trong phân tích của mình. Hãy liên tưởng đến hình ảnh của một tảng băng trôi. Trong đó, điều mà mọi người nói ở trên cùng, điều mà thật ra mọi người nghĩ thì lại ở phía bên dưới. Và nơi mà chúng ta không thấy được, hay vấn đề cốt lõi nó lại nằm, chính là ở cái tầng đáy cuối cùng. Trân lấy một ví dụ. Cấp trên đưa ra một đề bài yêu cầu phân tích tình hình kinh doanh của công ty. Khi chúng ta hỏi lại là mục tiêu của phân tích này là gì, thì được biết là tốc độ tăng trưởng của công ty trong vòng 3 năm qua có xu hướng chậm lại. Cấp trên cần xem lại đóng góp của từng sản phẩm cũng như những xu hướng trên thị trường để có kế hoạch phát triển sản phẩm mới. Trong khi đó, ở một trường hợp khác, chúng ta có thể nhận được câu trả lời đó là cấp trên cần xem lại doanh thu và chi tiêu của từng khu vực hay cửa hàng. Cụ thể, đó là để cải thiện lợi nhuận của công ty. Chính việc làm rõ mục tiêu phân tích và câu hỏi cần trả lời này sẽ giúp chúng ta đi đến bước tiếp theo là xác định và khoanh vùng được phạm vi dữ liệu cần phân tích. Ở trường hợp đầu tiên là để phát triển sản phẩm mới, chúng ta sẽ cần nhìn vào hoạt động của các sản phẩm hiện hữu so sánh với đối thủ về mặt doanh số, sản lượng bán, sức mua, độ phủ hàng, mức độ yêu thích của khách hàng, vân vân. Các xu hướng trên thị trường, chẳng hạn như phân khúc giá, dịch chuyển nhóm khách hàng tiềm năng, xu hướng quan tâm đến sức khỏe hay bảo vệ môi trường. Trong khi đó, ở trường hợp thứ hai, đó là cải thiện lợi nhuận của công ty, thì chúng ta lại cần nhìn vào đâu? Chính là doanh thu và chi phí của công ty theo từng cửa hàng hay khu vực. Chiến lược và mục tiêu cần đạt được theo cửa hàng và khu vực là gì? Sau khi đã rõ mục tiêu phân tích, câu hỏi cần trả lời và khoanh vùng phạm vi dữ liệu cần đào sâu, bước tiếp theo mà Trân muốn chia sẻ cho các bạn đó là áp dụng. Hãy vẽ một cái sơ đồ phân tích thay vì nhảy ngay vào việc đọc dữ liệu. Việc tạo sơ đồ phân tích này sẽ có hai lợi ích cho bạn. Một là giúp bạn hình dung cụ thể về bài phân tích của mình. Và hai là trong quá trình phân tích, nếu lỡ chúng ta bị lạc lối, thì chúng ta sẽ có thể nhìn lại sơ đồ và biết được đâu là những yếu tố mà mình còn thiếu trong bài phân tích của mình. Ở ví dụ đầu tiên, chúng ta hãy quay lại xem xét phát triển sản phẩm mới. Thì chúng ta có thể nhìn ở 3 khía cạnh. Một là xu hướng thị trường, hai là hoạt động của công ty, và ba đó là hoạt động của đối thủ. Trong mỗi một cái mục như vậy thì chúng ta sẽ liệt kê cụ thể những thông tin nào chúng ta có thể đào sâu. Ví dụ, trong xu hướng thị trường, chúng ta sẽ xem xét xu hướng phát triển của các sản phẩm thay thế, là những sản phẩm có thể cạnh tranh gián tiếp làm ảnh hưởng cho đến doanh số bán của ngành hàng chúng ta. Một ví dụ dễ hiểu đó là trong ngành sữa bột cho trẻ em từ 1 tuổi trở lên, thì sản phẩm thay thế có thể sẽ là sữa nước, sữa chua hay là ván sữa. Bên cạnh đó, xu hướng người tiêu dùng chắc chắn chúng ta sẽ cũng không thể bỏ qua. Nhìn chung cho phần lớn các ngành hàng thì các bạn có thể nhìn vào những xu hướng như sau. 1. Xu hướng về giá. Dịch chuyển của các phân khúc giá như thế nào?
liệu phân khúc cao cấp có đang tăng trưởng và tăng mức đóng góp hay không. 2. Xu hướng về bao bì. Các loại dạng bao bì khác nhau hay ở những kích cỡ khác nhau liệu có thay đổi và cần lưu ý hay không. Ví dụ, trong ngành hàng mì gói, mặc dù dạng gói giấy chiếm tỷ trọng lớn, nhưng mà dạng ly hoặc là tô thì lại tăng trưởng mạnh, đến từ nhu cầu tiện dụng của người tiêu dùng. Xu hướng về sự tiện dụng, convenience, cũng là một cái mà Trân sẽ muốn chia sẻ ở đây. Ngoài ví dụ về bao bì dạng ly và tô trong ngành hàng mì gói, chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy trong các ngành hàng khác như là dạng viên giặt của ngành hàng giặt giũ, dạng viên cube được làm trong thanh của sữa bột cho trẻ em. Ngoài ra, tính tiện dụng còn có thể nhìn thấy ở kênh mua sắm, kênh online so với kênh offline như thế nào. Điểm kế tiếp chính là xu hướng về sức khỏe. Quan tâm của người tiêu dùng đến sức khỏe nhiều hơn sẽ là cơ hội cho các sản phẩm như thế nào. Ví dụ, trong ngành hàng sữa, chúng ta sẽ có các sản phẩm organic hay là non-GMO. Chuyển dịch về nhóm khách hàng tiềm năng. Khi dân số đang già đi thì rõ ràng các sản phẩm cho người già lại có cơ hội để phát triển. Ví dụ, tã cho người già là một sản phẩm như vậy. Sau khi đi qua những xu hướng thị trường nhìn chung, hai khía cạnh khác sẽ cần nhìn vào để phân tích chính là hoạt động của công ty so với đối thủ như thế nào, xét trên các dữ liệu khác nhau như doanh số, sản lượng bán, thị phần, tốc độ tăng trưởng, mức độ bao phủ hay mức độ yêu thích của khách hàng. Đến đây chắc hẳn cũng sẽ có những bạn hỏi rằng, nếu như công ty em hiện nay không có bất cứ dữ liệu nào được nghiên cứu để biết về hoạt động của mình so với đối thủ, thì em phải làm thế nào? Hay là việc mua dữ liệu nếu như khá tốn kém thì còn có cách nào khác nữa hay không? Trong trường hợp này, việc có thể làm được tốt nhất ở phạm vi nội bộ công ty đó là sẽ đi ra thị trường để xem hoạt động của mình so với đối thủ ra sao. Làm một vài khảo sát ở cả nhà bán lẻ và người tiêu dùng cũng sẽ giúp cho chúng ta có thêm thông tin và dữ liệu cần thiết để phân tích. Ở trường hợp thứ hai là khi nói về lợi nhuận. Hẳn các bạn đều biết lợi nhuận là bằng doanh thu trừ đi chi phí. Bằng việc đi vào phân tích hai yếu tố này, chúng ta sẽ dễ dàng hơn để có thể biết được đâu là yếu tố ảnh hưởng đến lợi nhuận. Việc đi sâu vào phân tích theo khu vực hay nhóm cửa hàng là điều quan trọng nhằm tìm ra được vấn đề đang nằm ở đâu và đề xuất hướng giải quyết. Tuy nhiên, không chỉ dừng lại việc nhìn vào doanh thu hay chi phí theo cách rập khuôn, mà chúng ta lại cần kết hợp thêm việc hiểu được chiến lược và mục tiêu đặt ra cho khu vực hay cửa hàng đó. Ví dụ, khi mà công ty bạn đang mạnh ở khu vực miền Bắc và muốn đánh vào thị trường miền Nam, cụ thể đó là khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thì cần áp dụng chương trình khuyến mãi. Rõ ràng điều này sẽ làm ảnh hưởng đến lợi nhuận, nhưng nếu có thể giúp chúng ta đánh vào thị trường này dễ hơn, thì đây là việc cần làm. Như vậy, để có thể tránh lạc lối trong việc phân tích dữ liệu, Trân đã chia sẻ với các bạn hai việc quan trọng cần làm. Một là cần bắt đầu với một mục tiêu phân tích rõ ràng, hiểu rõ đâu là những câu hỏi cụ thể cần trả lời. Chính việc làm rõ mục tiêu phân tích và câu hỏi cần trả lời này sẽ giúp chúng ta đi đến bước kế tiếp là xác định và khoanh vùng được phạm vi dữ liệu cần phân tích. 2. Đó là cần có một sơ đồ phân tích trước khi nhảy vào việc phân tích dữ liệu. Sơ đồ này sẽ giúp bạn hình dung cụ thể về bài phân tích của mình, và trong quá trình phân tích, nếu lỡ chúng ta có bị lạc lối thì chúng ta sẽ có thể nhìn lại sơ đồ này để biết là có yếu tố nào mà mình còn thiếu trong bài phân tích của mình hay không. Trân hy vọng với chia sẻ này sẽ phần nào giúp các bạn đỡ lạc lối hơn trong việc phân tích dữ liệu. Và nếu bạn thấy hay, hãy bấm like và subscribe bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.